Thưa quý vị, sáng sớm nay theo giờ Việt Nam, một vụ tai nạn máy bay chở khách nghiêm trọng đã xảy ra ở miền Đông Nam của nước Pháp. Lực lượng cứu hộ được huy động tới hiện trường đã tìm thấy 5 thi thể nạn nhân. Theo cơ quan cứu hộ, 5 thi thể được tìm thấy có thể là phi công lái chiếc máy bay, cũng như một gia đình gồm 3 người lớn và một trẻ em có mặt trên chuyến bay này. Máy bay không người lái và máy bay trực thăng đã được huy động để tìm kiếm nạn nhân thứ 6, được cho là có thể đã thoát được ra ngoài khi máy bay gặp nạn. Hiện vẫn chưa rõ nguyên nhân của thảm kịch, song điều tra ban đầu cho thấy chiếc máy bay du lịch hạng nhẹ thuộc dòng Jodel D140 có thể gặp nạn ngay sau khi cất cánh.